đứng ăn vậy mà không sập trời. Cốc này nó bự quá, nó nhảy chắc xây bên, bên rồi. Xây bên bên cái gì rồi anh em ơi. Nó bự quá, nó nhảy xây cái cây qua bên rồi, nằm ngoài cái lập rồi, nằm ngoài cái lập rồi. Đi có tên trời. Chín con rồi. Cốc nó bự quá, nhảy xây cái cây ra mà nó rồi sau lưng ăn tới nó trời. Cốc nó bự quá, nó nhảy bị xây cái cây rồi, xây ra ngoài cái lập rồi. Ăn mép bên đây chứ nó đi qua mép bên kia mới có khả năng sập. Thiệt là thình, cắm cốc nhỏ là được rồi. Cốc bự quá, nó xây qua bên đây luôn, nó xây ra ngoài cái lập rồi. Kéo xây ra ngoài cái lập rồi. Xây vòng vòng ra có dính mình quay cho anh em coi, anh em bỏ đi rồi.